Mình đã tải DaVinci Resolver về vì nghe nói trên mạng nó có một số thứ như sau. Nó miễn phí và mạnh mẽ. Phiên bản miễn phí của DaVinci Resolver cung cấp rất nhiều tính năng chuyên nghiệp mà không bị giới hạn nghiêm trọng, phù hợp cho cả người mới lẫn người làm video chuyên nghiệp. 2. Công cụ chỉnh màu xuất sắc. DaVinci Resolver nổi tiếng với khả năng chỉnh màu tuyệt vời, cung cấp rất là nhiều công cụ tinh chỉnh màu sắc chi tiết mà khó có phần mềm nào sánh bằng. 3. Hiệu suất cao. DaVinci Resolver được tối ưu để xử lý video hiệu quả, giúp làm việc với các tệp video lớn và độ phân giải cao mà không bị láng hay bị chậm. 4. Tích hợp đầy đủ. Phần mềm DaVinci Resolver bao gồm tất cả các công cụ cần thiết từ chỉnh sửa video, hiệu ứng hình ảnh, âm thanh cho đến chỉnh màu, tất cả trong một phần mềm, giúp tiết kiệm thời gian và không phải chuyển đổi giữa nhiều ứng dụng khác nhau. 5. Khả năng cộng tác. Phần mềm hỗ trợ tính năng cộng tác thời gian thực, cho phép nhiều người cùng làm việc trên một dự án, rất hữu ích cho các đội ngũ sản xuất. 6. Cập nhật thường xuyên. Blackmagic Design thường xuyên phát hành các bản cập nhật với tính năng mới và cải tiến, giúp phần mềm ngày càng mạnh mẽ và đáp ứng được nhu cầu của nhiều người dùng khác nhau. 7. Khả năng tùy chỉnh cao. DaVinci Resolver cho phép người dùng tạo các layout làm việc riêng, sử dụng script và plugin mở rộng giúp tối ưu hóa quy trình làm việc theo nhu cầu cá nhân. Nói chung, DaVinci Resolver là lựa chọn tuyệt vời cho cả người mới và chuyên gia với tính năng toàn diện và hiệu suất cao. Với những điều trên thì mình đã khá thích rồi, nhưng mà mình có tìm hiểu thêm về việc tại sao nên dùng DaVinci Resolver chứ không phải là Adobe Premiere Pro, một phần mềm khá là nổi trong bộ hệ thống của Adobe, được khá nhiều người dùng đón nhận. Vì bên hãng đó có phần mềm Photoshop được gần như là không có đối thủ nào đánh bại được cái phần mềm đấy cả. Sau khi tìm kiếm và so sánh một chút, mình có những cái ý như sau. 1. Miễn phí hoặc là chi phí thấp hơn. DaVinci Resolver có phiên bản miễn phí với nhiều tính năng chuyên nghiệp, trong khi Adobe Premiere Pro yêu cầu đăng ký theo tháng hoặc năm, dẫn đến chi phí dài hạn cao hơn. Phiên bản trả phí của DaVinci Resolver cũng chỉ yêu cầu mua một lần là dùng mãi mãi. Nói chung là nó lợi ích hơn so với Adobe, nhưng mà Adobe nó có một hệ thống. Cái này thì tùy nhu cầu của mỗi người thôi. 2. Hiệu suất cao và tối ưu cho video 4K với độ phân giải cao. DaVinci Resolver được tối ưu để xử lý các file video lớn như 4K hoặc file RAW một cách mượt mà, đặc biệt trên các hệ thống có card đồ họa mạnh. Premiere Pro thì thường yêu cầu phần cứng mạnh hơn để đạt hiệu suất tương đương. Phần mềm DaVinci Resolver đã được gọi là tối ưu cho cả CPU và GPU. Khi làm việc thì nó tận dụng cả hai cái đó nó sẽ tốt hơn. Còn Premiere Pro thì trong các bản mới gần đây cũng đã tận dụng khá tốt cả CPU và GPU rồi, nhưng mà một phần nào đó nó vẫn không, GPU thì vẫn không bằng được DaVinci Resolver. 3. Công cụ chỉnh màu chuyên nghiệp. DaVinci Resolver nổi tiếng với khả năng chỉnh màu chi tiết và chuyên sâu, giúp kiểm soát màu sắc một cách tinh tế, làm cho phần mềm trở thành lựa chọn hàng đầu của nhiều nhà chỉnh màu chuyên nghiệp. Tích hợp đa năng trong cùng một phần mềm. DaVinci Resolver cung cấp đầy đủ các công cụ chỉnh video, chỉnh màu, âm thanh, hiệu ứng, hình ảnh mà không sử dụng các ứng dụng khác, giúp tiết kiệm thời gian và đảm bảo tính liền mạch của quy trình làm việc. Như mọi người biết rồi, hệ thống Adobe thì nó gồm một hệ sinh thái, nhiều ứng dụng và phần mềm khác nhau. Mỗi một lần sử dụng tính năng này kia, chúng ta sẽ phải chuyển qua lại giữa các phần mềm. Nếu mà chúng ta có bản quyền thì việc đó là việc dễ dàng, nhưng nếu trường hợp mà thiếu mất cái đó thì chúng ta phải dùng các cái phương pháp khác, hoặc phải chấp nhận đánh đổi là chuyển đổi giữa các cái phần mềm ứng dụng để lấy được tính năng, nó sẽ mất thời gian hơn. 5. Khả năng cộng tác mạnh mẽ. Phiên bản Studio của DaVinci Resolver cho phép nhiều người dùng cùng làm việc trên một dự án trong thời gian thực, một tính năng vượt trội cho các nhóm làm việc cộng tác, trong khi Premiere Pro tính năng này yêu cầu một hệ sinh thái và chi phí phức tạp cao hơn. 6. Cập nhật thường xuyên. Với tính năng mới, Blackmagic Design luôn lắng nghe phản hồi và liên tục cập nhật, bổ sung nhiều công cụ mới mà không yêu cầu chi phí bổ sung. Trong khi Adobe Premiere Pro thường bổ sung tính năng qua các bản cập nhật nhưng chỉ dành cho người có đăng ký bản quyền. 7. Nó hỗ trợ tốt cho Windows, macOS và Linux. DaVinci Resolver có sẵn trên cả ba hệ điều hành, trong khi Premiere Pro chỉ hỗ trợ Windows và macOS, giúp phần mềm DaVinci Resolver trở thành một lựa chọn linh hoạt hơn cho cả người dùng Linux. Nói chung, DaVinci Resolver mang đến giá trị cao nhờ vào công cụ tích hợp toàn diện, khả năng tối ưu hiệu quả, đặc biệt cho những người cần chỉnh màu chuyên nghiệp hoặc muốn tránh chi phí thuê bao khá cao về bản quyền hàng tháng. Trên đó là những thông tin mình tìm hiểu và mình tự so sánh. Nó không phải là thông tin chính xác, mọi người chỉ nên
tham khảo cho vui hoặc giải trí thôi. Và điều mình muốn nhấn mạnh ở đây là trong video này mình đang sử dụng laptop Asus X509 FA. Nói chung, laptop này có cấu hình là Core i5 8265U. Hiện nó đang có 12GB RAM và 512GB SSD. Có Windows bản quyền cũng như là card đồ họa tích hợp ở trên CPU chứ không phải là card rời. Thế nên việc mình cài thử để mình sử dụng xem trên một con máy chỉ sử dụng cho văn phòng như này thì việc edit nó sẽ như thế nào. Nhưng vì mình đã lên phiên bản Win 11 ở trên laptop dẫn đến hiệu suất cũng như là việc sử dụng nó không được mượt mà. Nói chung là cái trải nghiệm của mình khá là tệ khi mà dùng DaVinci Resolve ở trên con laptop này. Mình thấy đối với phần mềm này thì mình một là cần CPU nó khỏe hơn một chút, hoặc là nên có thêm cái card đồ họa. Còn nếu không thì cần một lượng RAM tốt hơn, bởi vì lượng RAM hiện tại trên laptop nó quá là ít. Và thời đại hiện nay thì việc ngốn RAM thì mọi người biết rồi, càng ngày thì việc dùng RAM càng cao, nên việc nâng cấp RAM mình nghĩ là một lựa chọn khá hợp lý nếu trong trường hợp không muốn nâng cấp máy lên những cái đời mới hơn hoặc là đổi máy mới. Vậy là trên đó mình cũng đã hoàn thành việc cài phần mềm DaVinci Resolve trên laptop Asus cấu hình thấp, có CPU là Core i5 8265U, card đồ họa tích hợp bên trong Intel và ở đây có 12GB RAM. Khi cài DaVinci Resolve thì nó khá là lâu, cũng như là bởi vì đây là bản Windows 11 chưa được tối ưu tốt trên cái con laptop này, nên dẫn đến việc sử dụng không được ưng ý cũng như là dễ dàng, mượt mà. Nếu mà laptop không dùng Win 11 mà dùng Win 10, mình sẽ nghĩ là trải nghiệm sẽ được tốt hơn đôi chút. Tuy cấu hình nó yếu nhưng mà phần mềm kia thì nó lại không nhẹ. Việc dẫn đến trải nghiệm như thế là điều tất nhiên. Nhưng nếu các bạn muốn cài cũng như là sử dụng thử thì nên cân nhắc hơn đối với những laptop cấu hình yếu. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.